Thưa đại chúng, hôm nay là ngày 28 tháng Giêng dương lịch mà năm 2010. Chúng ta đang ở tại thiền đường Trăng Rằm Sâm Mới, Làng Mai, trong khóa tu an cư Kết Đông 2009-2010. Hôm nay chúng ta học tiếp kinh Di Lặc Nạn Kinh. Chữ nạn đây có nghĩa là câu hỏi, vấn nạn. Chữ hát này rõ không? Nó là hạnh phúc. Vì tiếng Anh là happiness. Nó tượng trưng cho hạnh phúc. Khi mà có một hơi thở này là hơi thở hát, là hơi thở hạnh phúc. Cái hạnh phúc nó có thể thấm vào trong con người của mình, như là hơi ấm. Dù mình đang đi ngoài lạnh, quá lạnh đi vào trong phòng cái nó ấm quá, cái hơi ấm nó thấm từ từ vào trong con người của mình. Thì khi mình thở vào á, thì mình để cho cái hạnh phúc nó thấm vào trong cơ thể của mình. Hạnh phúc thấm. Khi mình thở ra thì nói vào cơ thể, hạnh phúc thấm vào cơ thể. Hạnh phúc đang thấm vào trong cơ thể của con. Happiness is penetrating into my body. Hạnh phúc đang thấm vào cơ thể con. Và trong khi mình thở một hơi á, thì mình để cho hạnh phúc nó đi vào trong cơ thể của mình. Nhưng mà nó đi vào được hay không á, là do mình có mở cơ thể ra được hay không. Đôi khi mình nói như vậy nhưng mà nó có cái gì giống như bọc ni lông nó bao cơ thể, cái hạnh phúc nó có không thấm vào được. Nó giống như là nước chảy lá khoai, nước chảy lá môn đó, nó không có thấm vào được. Mà cái làm cho cái hạnh phúc không có thấm vào được đó, là cái tập khí của mình. Cái tập khí muốn chạy, muốn vươn tới, muốn tìm tới, muốn đạt tới một cái gì. Nó có cái sự bất an, nó có cái sự không dừng lại được. Thì trong con người của chúng ta, người nào cũng có cái đó hết. Cái năng lượng nó đẩy mình đi tới, nó không cho phép mình dừng lại.
Mình đang với tới một cái gì, mình đang chạy theo một cái gì. Striving for something, longing for something. Và chính cái đó nó là cái nó làm cho cái hạnh phúc nó không thấm vào trong con người của mình được. Thành ra muốn cho cái hạnh phúc thấm vào trong con người của mình được, trong khi mình thở vào thở ra thì phải nhận diện nó, phải dừng lại, dừng lại thì tự nhiên cơ thể mình mà nó mở ra và hạnh phúc nó đi vào được. Thì lúc đó mình mới có thể gọi là an trú. An trú tức là mình ở yên, an trú. Dwelling in peace là an trú. Being in peace, being peacefully. Tức là cái bí quyết của sự thành công là chỗ mình cứ dừng lại được không? Mình dừng lại được á thì nó có an. Và nó có an thì mình mới thấm được, mới nếm được, mới tiếp xúc được cái hạnh phúc. Đó, an trú. Thành ra khi mà mình thở vào một hơi á, thì nó có cái hơi thở vào, hơi thở ra. Hơi thở vào thì mình để cho cái hạnh phúc nó thấm vào. Hơi thở ra mình cũng để cho hạnh phúc nó thấm vào. Thở vào, hạnh phúc đang thấm vào cơ thể của con. Thở ra, hạnh phúc đang thấm vào tâm hồn của con. Đó gọi là hơi thở hát. Hơi thở hát. Ví dụ như là mình thực tập như thế này. Mình thực tập một hơi thở dừng lại. Mình thực tập một hơi thở vào và một hơi thở ra để có thể dừng lại được. Cái hơi thở đó mình có thể gọi là hơi thở S. Stop. Và khi mình thở vào á, thì mình nói rằng con dừng lại. Con đã dừng lại. I have stopped. Và khi mình thở ra thì mình nói rằng là con không đuổi theo gì nữa hết. Con không đuổi theo gì nữa hết. Và khi mình thở vào thì mình dừng lại thiệt sự. Và khi mình thở ra thì mình cũng dừng lại thật sự. Mình không có đuổi theo cái gì nữa hết. Dầu cái đuổi theo đó là cái niết bàn, hay là cái giác ngộ, hay là cái thiên quốc, không có đuổi theo cái gì hết. Và nếu trong khi mình thở vào, thở ra, dừng lại và ngưng sự theo đuổi, thì cái hơi thở S này nó mở cái thân tâm của mình ra. Và đến khi mình tập cái hơi thở hát á, hạnh phúc á, là cái hạnh phúc nó đi vô. Cái S mà thành công là cái hát nó thành công. Nếu mà mình có cảm tưởng mình không có an trú được, mình ngồi không yên, đi không yên, ở với chúng không yên, cứ nghĩ rằng là còn tháng nữa thì mình đi chỗ khác,
thì chính là lúc mà mình cần phải thực tập dừng lại. Có thể là cái chỗ này và cái thời này là cái chỗ tốt nhất của mình và cái thời tốt nhất của mình. Chính có thể là ở cái thời này và chỗ này là mình có điều kiện nhiều nhất để hạnh phúc. Nhưng mà tại vì cái năng lượng, cái tập khí, cái thói quen đó nó đẩy, cho nên mình không có an trú được và mình không có nhận diện được rằng chính trong cái lúc này đây, chính ở cái nơi này đây mà mình có nhiều cái điều kiện hạnh phúc nhất. Cho nên cái hơi thở S stop á, nó giúp cho mình dừng lại. Mình đi kiếm cái gì? Mình tự hỏi mình đi kiếm cái gì? Tại sao phải đi kiếm? Tại khi mà mình dừng lại được á, thì mình thấy được rằng những cái điều mà mình đi kiếm á, nó có ngay ở trong thân tâm và có ngay trong hoàn cảnh của mình. Cái đó đã là một cái tuệ giác rồi. Thì tại Làng Mai mình có học cái phương pháp chỉ, tức là dừng lại. Và khi mình đưa mình thở vào và mình đưa cái tâm mình về lại với cái thân, thì thân và tâm nó hợp nhất, thì mình nhận diện ra rằng là có quá nhiều cái quý giá hạnh phúc. Những cái mình đi tìm, những cái điều kiện hạnh phúc nó có quá nhiều. Và khi mà thấy được như vậy, tức là có tuệ giác, có insight, có tuệ. Có tuệ thì mình giúp cho mình dừng lại được. Mình không có đi kiếm nữa, không đi tìm nữa. Ví dụ như cái mặt trăng mà mình thấy hồi hôm á, khi mà mình đi thiền hành, đi ngồi thiền về, hồi hôm có ai thấy mặt trăng đâu. Trong khi mình đi từ thiền đường vào cư xá của mình thì mặt trăng nó đi theo, mình không có biết à. Nó đi theo. Nó đi theo, nó soi đường cho mình. Trước khi mình sinh ra, mặt trăng đã có sẵn đó cho mình rồi. Nhưng chỉ cần nhìn lên là thấy mặt trăng thôi. Mặt trăng là một món quà rất là quý cho đời người. Mình còn ấu thơ cho đến khi mình lớn tuổi, mặt trăng nó luôn luôn đi theo mình. Mặt trăng là của mình. Giả dụ không có mặt trăng thì buồn lắm, ban đêm buồn lắm. Không những các thi sĩ buồn mà những người khác cũng buồn. Không có ánh trăng buồn lắm. Nên mặt trăng là một cái tặng phẩm của đời cho mình. Ở trên sông Thượng thầy có tới 3 mặt trăng. Thầy Pháp Độ có trồng cho thầy một cái mặt trăng tròn như vậy, để bên cạnh một cây chậu cây trúc. Và mỗi khi buổi chiều thì mình thắp trăng lên. Nếu trăng ở bên kia bị che lấp thì mình thắp cái trăng này lên và phất phơ cành trúc la đà ở bên cái trăng này. Thầy và thị giả ngồi uống trà buổi sáng hoặc là ăn sáng thì nhìn ra thấy gió đưa cành trúc lá đà có mặt trăng ở bên đó. Đó là cái trăng thứ hai. Còn thầy có một cái trăng thứ ba nhỏ hơn chút, là một cái đèn mặt trời thầy để lên cửa sổ. Và ban ngày thì nó tiếp nhận ánh sáng mặt trời, ban đêm thầy mở ra thì nó có ánh trăng. Thì ánh sáng mặt trăng cũng do mặt trời
truyền tới. Thì cái mặt trăng nhỏ xíu ở trên cửa sổ thầy nó cũng ban ngày tiếp nhận ánh sáng mặt trời, ban đêm thì mở nó ra, nó soi sáng cái phòng thầy cả đêm. Thức dậy bất cứ lúc nào cũng có ánh trăng soi trong phòng hết. Hãy chế lấy mây và gầy lấy nắng, chế lấy đừng vay mượn đất trời. Lỡ mai nhật nguyệt còn xa vắng, đầu hè vẫn có ánh trăng soi. Và mỗi khi thầy thức dậy ban đêm mà thấy có ánh trăng soi ở trong, đúng là ánh trăng nhỏ xíu, trăng nhân tạo, nhưng mà cũng lấy ánh sáng từ mặt trời, nó rất là vui. Thì những cái niềm vui đó nó có đầy hết à. Nhìn ra trời thì nếu không thấy trăng thì thấy sao, không thấy sao thì thấy mây thì thấy sương mù, thấy sương mù thì thấy cây. Luôn luôn nó có cái gì đó để cho mình biết rằng là những cái màu nhiệm của sự sống nó có mặt. Và khi mình trở về với giây phút hiện tại thì mình nhận diện ra rằng mình có quá nhiều cái để cho mình hạnh phúc. Cho hai chân mình đó, mình đi được, mình chạy được. Hai con mắt của mình đó, mình thấy được. Hai phổi mình thở được. Và mình đang có thầy đang sống với mình đang có anh, có chị, có em đang sống với mình. Mỗi ngày mình được đi ngồi thiền, mình được thực tập. Thì những cái điều kiện hạnh phúc đó nó quá nhiều quá. Không biết mình đi tìm cái gì nữa đây. Mà mình cứ bồn chồn đi tới. Mà mình bỏ hết tất cả những cái quý giá đó, những cái đẹp đó. Cái mà mình đi tìm á, nó có ngay ở đó. Nó sờ đó rồi còn đi tìm gì. Cái mặt trăng đó, mặt trăng trên trời hay mặt trăng cửa sổ, nó có sẵn đó. Thành cái mình đi tìm nó có sờ đó, cho nên mình gọi là this is it. This is it. Khi mình trở về với cái hơi thở S thì mình nhận ra rằng cái mình đi tìm nó có ở đó. Và khi mà mình thấy được rằng cái mình đi tìm nó có đó rồi thì tự nhiên mình dừng lại được. Và khi mình dừng lại được thì cái hơi thở hạnh phúc nó đi vô, cái hạnh phúc đi vô được. Mình trở thành ra thấm thấu, permeable, được cái hạnh phúc. Và mình phải để cho hạnh phúc nó thấm vào cơ thể để nó nuôi dưỡng mình và nó trị liệu mình. Có thể mình đang có một vài cái đau nhức trong thân hoặc trong tâm, mình cần trị liệu. Mình đi tìm trị liệu ở đâu? Cái trị liệu nó có ngay ở đó. Mình cho phép cái trị liệu nó tới bằng cách dừng lại. Dừng lại thì cái thân của mình có khả năng thấm thấu. Cái tâm của mình cũng có khả năng thấm thấu, permeable. Và cái yếu tố của hạnh phúc nó có thể đi vào được. Và nó nuôi dưỡng cái thân, cái tâm. Và nó nuôi dưỡng, nó trị liệu cái thân và cái tâm. Mình đi tìm trị liệu hả? Trị liệu nó đó, nó có ngay đó. Tại vì mình có cho phép cái trị liệu nó đi vô mà thôi. Mình để cho cái tấm ni lông nó bao xung quanh và mình không có thấm thấu, không có permeable. Cho nên cái hơi thở hát á, là hơi thở trị liệu, hơi thở nuôi dưỡng. Nhưng mà nếu không có hơi thở S để mà dừng lại thì mình cũng có trở thành ra thấm thấu được. Cái màu nhiệm của tương tức, cái phép lạ,
cái huyền nhiệm của tâm thức, the mystery of interbeing, là cái mình có thể tiếp xúc được mỗi ngày. Sáng nay ở Sống Thượng thì sư chú phát biểu hô canh ngồi thiền. Pháp Linh thì hướng dẫn địa xúc bằng tiếng Anh, và Pháp Thể thì hướng dẫn địa xúc bằng tiếng Pháp. Ba người làm rất là hay. Thì cái buổi địa xúc sáng nay là để tiếp xúc với tổ tiên tâm linh và tổ tiên huyết thống và con cháu tâm linh và con cháu huyết thống. Và nếu mình thực tập được cái địa xúc đó thì mình có thể tiếp cận được với cái sự thật vô ngã. Mình là sự tiếp nối của tổ tiên. Tổ tiên của mình là Bụt, các vị Thánh Tăng, các vị Bồ Tát đã trao truyền cho mình những cái tuệ giác, những cái pháp môn nó ở trong người của mình. Thành tổ tiên tâm linh của mình đang ở trong mình. Mình là sự tiếp nối của tổ tiên tâm linh. Mình có những tổ tiên tâm linh rất là giỏi, nhưng mà mình cũng có một số tổ tiên tâm linh chưa giỏi lắm. Nhưng mình chấp nhận hết tất cả. Thì tổ tiên huyết thống cũng vậy. Mình có những vị tổ tiên huyết thống rất là giỏi, nhưng mà mình cũng có những vị tổ tiên huyết thống cũng còn nhiều lên xuống khổ đau. Nhưng mà tất cả đều là tổ tiên huyết thống của mình. Mình chấp nhận hết, có trong mình. Tại chính trong mình nó cũng có những cái hay và cũng có cái dở. Mình có nhiều khi lên xuống. Thành ra sức mấy mà mình không có chấp nhận tổ tiên mình, những vị mà đang còn chưa có toàn hào. Vì vậy cho nên khi mà thở vào một cái và ý thức được các tổ tiên đang có trong mình, thì tự nhiên mình thấy rằng là mình thoát được cái quan niệm, được cái cảm giác mình cô độc, mình lẻ loi, mình là một cái ngã tách rời. Mình thấy rõ ràng mình là sự tiếp nối của tổ tiên. Ví dụ như mình thực tập thở vào, con thấy Bụt, con mời Bụt thở vào với con. Thở ra, con mời Bụt ngồi với con. Bụt đang thở nhẹ, Bụt đang ngồi chơi. Thì mình thấy rõ ràng Bụt ở trong mình đang thở và đang ngồi. Thì mình cũng thở và mình ngồi với Bụt. Hai là một, một là hai. Bụt là Bụt, mình là mình, nhưng mà Bụt cũng là mình cũng là Bụt. Cái đó gọi là bất nhị. Bất nhị không phải là hai. Và khi mà thở được một hơi mà dừng lại như vậy, thấy Bụt đang thở nhẹ, Bụt đang mỉm cười, thì mình thấy mình cũng đang thở nhẹ, cũng đang mỉm cười. Thì lúc đó cái hơi thở hát nó thành công lắm. Hạnh phúc đang thấm vào trong Bụt, hạnh phúc đang thấm vào trong con. Bụt thở rất là hay. Và Bụt thở một hơi thôi là Ngài dừng lại được liền. Và Ngài trở nên thấm thấu những cái mầu nhiệm của vũ trụ, nó thấm vào trong người của Ngài. Thì mình cũng vậy. Trong mình có Ngài. Ngài đang thở nhẹ, Ngài đang mỉm cười. Thì mình cũng đang thở nhẹ, mình cũng đang mỉm cười. Và khi mình thở được như vậy thì mình trở thành ra thấm thấu cái hạnh phúc kia, nó đi vào được. Cho nên tập cái câu Bụt đang thở nhẹ, Bụt đang ngồi chơi. Con đang thở nhẹ, con đang ngồi chơi. Hạnh phúc đi vào trong Bụt, hạnh phúc đi vào trong con. Rất là dễ.
Nếu mình muốn thực tập cho ba thì cũng vậy, thở vào con thấy ba trong con là sự tiếp nối của ba, dễ ợt à. Chuyện này rất là khoa học. Ba thở vô với con đi, hai cha con cùng thở. Cái đó gọi là cái huyền nhiệm của tương tức, the mystery of interbeing, mà mình làm được. Mình với cha mình á, tương tức, mình với cha mình không phải là hai, thì chỉ cần một hơi thở vào 3 giây 4 giây là mình tiếp xúc được cái mầu nhiệm tương tức đó. Và nếu mình thấy khỏe, nếu mình trở nên thấm thấu, thì cái hạnh phúc nó đi vào trong mình được. Và nếu hạnh phúc đi vào trong mình được thì nó đi vào trong ba được. Và ba trong mình đang có hạnh phúc. Thì mình thở như vậy là cho mình và cho ba. Cũng như hồi nãy mình thở cho mình và cho Bụt, bây giờ mình thở cho mình và cho ba. Cái chuyện này nó không có khó, ai cũng làm được. Con thở vào và con mời mẹ thở vào với con. Thì mẹ không phải ở ngoài đâu, mẹ ở trong. Tại rõ ràng mình là sự tiếp nối của mẹ. Hai cái lá phổi này mình nói là của mình nhưng mà cũng là của mẹ đó. Thành khi mình thở vào thì mẹ cùng thở vào, hai mẹ con cùng thở. Thì lúc đó mình tiếp xúc với cái mầu nhiệm của tương tức. I get in touch with the mystery of interbeing. Đâu có khó, chuyện này nó đơn giản, đủ dễ. Và khi thở như vậy á, mình có cái tuệ giác, cái insight, cái tuệ giác tương tức, để mình dừng lại được, mình trở thành thấm thấu. Và vì vậy cho nên cái hơi thở hát nó có hiệu lực liền. Cái hơi thở hạnh phúc đang đi vào, đang thấm vào trong con. Hạnh phúc đang thấm vào trong mẹ. Tại vì mình với mẹ là một. Mình là đứa con có hiếu nhất. Tại mình đang làm cho mẹ mình hạnh phúc khi thở vào. Thành ra quý vị phải thành công. Cái hơi thở hát là hơi thở hạnh phúc. Nếu quý vị muốn thành công hơi thở hát thì phải thành công hơi thở S, tức là ngưng lại. Thiền quán, thiền minh sát. Nhưng mà ít người nói tới thiền chỉ, tức là Samatha meditation. Nhưng kỳ thực Samatha meditation nó rất là hay. Nó làm cho mình dừng lại được. Và chỉ khi nào dừng lại được thì mới có hạnh phúc thôi. Mà thiền quán nó giúp cho mình dừng lại được. Khi mà có cái insight, có cái tuệ giác tương tức thì mình dừng lại được liền. Và khi mà trở về với giây phút hiện tại mà nhận diện được rằng là những cái mình đang đi tìm lâu nay nó có sẵn đó, thì cái đó là tuệ giác rồi. Và khi có cái tuệ giác đó thì tự nhiên ngừng lại, không có muốn đi nữa, không có chạy nữa. Cho nên nếu mình chưa an trú thì mình biết rằng là tại vì mình chưa dừng lại. Rồi mình đi đâu cũng vậy thôi. Cũng không an trú được. Mình trông ngóng một cái nơi khác, một cái thời gian khác để mình có thể là mình. Nhưng kỳ thực mình có thể là mình ngay trong giây phút hiện tại. Nếu mình biết thực tập dừng lại. Mà muốn dừng lại thì phải có một chút tuệ giác. Chút tuệ giác đó nó do cái sự dừng lại mà có.
và nó giúp cho cái sự dừng lại đó nó lớn lên. Cái chỉ á, này samatha với cái quán vipassana nó là hai nhưng là một. Chỉ là dừng lại, quán là tự giác, nhìn sau lại có tự giác. Bắt đầu mình nhờ chỉ dừng lại thì tự nhiên mình có được một ít cái thấy tự giác. Rồi chính cái thấy tự giác đó nó giúp cho mình thực sự dừng lại. Mà chỉ khi nào mình dừng lại thì mới có hạnh phúc thôi. Dừng lại mới an trụ, không có tìm kiếm gì nữa. Con đã dừng lại, con không còn tìm kiếm gì nữa cả. Lúc đó con mới an phục. Một vị Mâu Ni là một vị đã dừng lại, một vị không còn tìm kiếm gì nữa. Và vì vậy cho nên vị đó có hạnh phúc. Hôm nay mình học tới bài thứ 6, Di Lặc Nạn Kinh. Kinh về những câu hỏi của thầy Metaya. Thường hành giữ tuệ hợp. Chữ hành này có nghĩa là sự thực tập. Và chữ tuệ này nó có nghĩa là cái hiểu, cái thấy. Một bên là cái tri, một bên là cái hành. Cái biết và cái làm, cái lý thuyết và cái thực tập. Hai cái nó đi đôi với nhau. Triết học Trung Quốc có Vương Dân Minh chủ trương tri hành hợp nhất đó. Tri hành hợp nhất là cái biết và cái làm, hai cái đi đôi với nhau. Thường hành giữ tuệ hợp. Làm thế nào để cho cái nói và cái làm, cái biết và cái làm nó đi đôi với nhau. Cái sự thực tập và cái tuệ giác nó nương nhau. Cái hành của ta phải đi theo với cái thấy của ta. Phải học phép độc cư, đừng bao giờ để xảy ra sự chung đụng trái phép. Nên đọc mạc loạn câu. Câu này tức là chung đụng. Câu như là câu lạc bộ. Loạn tức là trái phép. Chữ nghĩa nó rất là ngắn, rất là gọn. Cái người xuất gia là phải biết học nếp cái sống độc cư và đừng có những cái sự chung đụng nó không có đúng phép. Vướng vào sắc dục sẽ sinh ra tà loạn. Trước sắc sanh tà loạn. Trước tức là dính vào, kẹt vào. Sắc này tức là sắc dục. Dính vào sắc dục thì nó sinh ra tà loạn. Nó có những cái rắc rối, nó có những cái hệ lụy. Nó có những cái sai lầm. Chữ tà nó có nghĩa là nghiêng. Ban đầu chữ tà nó có nghĩa là nghiêng, nghĩa là ánh tà dương. Còn chánh là nó thẳng. Chánh là thẳng, tà là nghiêng. Vô thế vong dũng mãnh. Và cái tà dục á, nó làm cho mình mất cái năng lượng của mình. Cái năng lượng
mình cần có để có niềm vui, để có hạnh phúc, để có thể hoàn thành cái sứ mạng, cái lý tưởng của mình. Khi mình vướng vào tài dục thì mình đánh mất cái năng lượng đó, mình mất hết cái sự dũng mãnh của mình phá hoại cái tâm và cái thân của mình tàn phá cái thân tâm của mình vì tài dục. Bệ rạc, thân tâm bệ rạc là vì tài dục. Nó đưa mình tới chỗ chết, chỗ bệnh và chỗ chết. Đứng về phương diện y khoa mà nói, là tài dục nó tàn phá thân và tâm. Vướng vào sắc dục sẽ sinh ra tà loạn, khiến cho kẻ hành giả, tức là người tu, đánh mất đi tất cả cái năng lượng dũng mãnh của chính mình. Đây là kinh rất là gọn, rất là rõ. Bài kệ thứ 7, kẻ phạm giới luôn luôn mang theo trong lòng sự sợ hãi. Lậu giới hoài khủng bố. Cái mà phạm vào cái giới tà dâm luôn luôn mang trong mình một cái sự sợ hãi, thọ đoán. Thọ này tức là cái cảm thọ, cái giây phút mà chung đụng xác thịt, giao hoan. Cái giây phút giao hoan tuy là ngắn ngủi, nhưng mà mình sẽ phải mang lấy lâu dài. Phụ này có nghĩa là vác lên vai mà đi, khiêng mà đi, mà có thể đi suốt đời. Lầm lỡ trong một giây mà ân hận suốt đời là vậy. Phụ tức là phụ này tức là gánh đi, gánh nặng. Cái con vi khuẩn HIV đó đâu cần lâu, chỉ cần 1 giây 2 giây là nó đi vô trong con người mình. Và mình biết là ở Phi Châu và những cái châu khác, những cái người chết vì bệnh SIDA rất là đông, cả triệu người. Kinh này không phải là Đức Thế Tôn nói cho những người xuất gia không đâu. Đức Thế Tôn nói cho tất cả chúng ta. Có ai có 5 giới tâm tu không? Kính bạch Đức Thế Tôn, trong quá khứ con đã không biết cách xử lý năng lượng tình dục của con, cho nên con đã tạo ra nhiều lầm lỡ. Con biết con người đã là một loài động vật thì năng lượng tình dục có mặt trong con là một điều tự nhiên. Nhưng tại vì trong quá khứ con chưa biết sống, chưa biết thực tập, nên con đã để cho hạt giống của tình dục được tưới tẩm quá nhiều. Cho đến nỗi có lúc con đã lảo đảo và đánh mất hết sự bình an vì sự phát hiện của năng lượng tình dục. Mình coi những cái phim, mình coi những cái hình, mình lên internet, mình để cho những cái hình ảnh kích động nó đi vào, nó tươi tẩm và nó làm cho cái năng lượng tình dục mình phát hiện. Mình chưa biết cách thực tập. Con đã đọc những sách báo, xem những phim ảnh, có những hình ảnh khiêu gợi và kích thích dục tình. Con biết trên thị trường
Người ta làm giàu bằng cách bán dâm rất là nhiều. Không phải chỉ bằng thân xác, mà còn bằng âm thanh, hình ảnh và dụng cụ. Hình ảnh khiêu gợi dục tình đâu đâu cũng có. Trên sách báo, trên màn ảnh vô tuyến, nơi rạp chiếu bóng, nơi các hình quảng cáo, trong những cuốn băng và các đĩa hình, và trong mạng lưới Internet. Tuổi trẻ bây giờ đang là nạn nhân của cái thị trường đó. Hạt giống tình dục được tưới tẩm hàng ngày, nhiều lần, và số lượng thanh niên thiếu nữ từ 13 tuổi trở đi đã sa vào lưới cám dỗ của dục tình và đã vượt qua cái mức báo động. Con biết đây là một thảm họa cho người trẻ tuổi biết dục tình mà chưa biết thương yêu. Trong giới thứ ba, Tân Tu nói rất là rõ, tình dục không phải là tình yêu, hai cái đó khác nhau. Sexual desire is not love, hai cái rất là khác nhau. Những thiếu niên thiếu nữ này khi lớn lên sẽ không có cơ hội thấy được thế nào là tình yêu đích thực, tại vì họ chỉ biết tình dục gọi là empty sex. Sự thực tập thú dâm đưa tới những kết quả tương tự, làm khô cạn nguồn suối thân tâm, làm khô cạn nguồn suối thân tâm mà không cho con người cơ hội biết thế nào là thương yêu đích thực. Bạch Đức Thế Tôn, con đã được dạy về thân tâm nhất như, và con biết rằng những gì xảy ra cho thân mình cũng là xảy ra cho tâm mình. Con sẽ không để cho những cái hạt giống dục tình được tưới tẩm, và không để cho bị lôi kéo vào thói quen của sự thú dâm. Con nguyện từ nay trở đi không đọc sách báo và xem phim ảnh kích động dâm tính, không nghe và không nói những câu chuyện về dâm dục, không sử dụng điện thoại và máy vi tính, máy điện thoại, iPod để tiếp xúc với những âm thanh về hình ảnh kích động dâm tính. Con cũng nguyện góp sức để vận động thắp sáng ý thức về những tai nạn của sự kích động dâm tính, để có thể tạo ra môi trường sinh sống lành mạnh cho các giới trong xã hội, nhất là cho các giới trẻ. Thì thầy Metaya, thầy hỏi câu hỏi như vậy, hỏi Đức Thế Tôn về câu hỏi này rất là cần thiết cho giới trẻ. Mình là những người trẻ, mình được thầy hỏi dùm cho mình và được Đức Thế Tôn trả lời. Mình lắng nghe Đức Thế Tôn để thực tập theo. Vì không biết phép thực tập bảo hộ thân tâm, không tạo được cái môi trường văn hóa và xã hội lành mạnh, chúng con đã phạm giới tà dâm, đã hiếp đáp, đã lạm dụng trẻ em và lạm dụng ngay con cháu của chúng con trong vấn đề tình dục, đã gây đổ vỡ và khổ đau kéo dài từ thế hệ này sang thế hệ khác. Bạch Đức Thế Tôn, xin Đức Thế Tôn và chư vị Bồ Tát mở lòng thương và hộ niệm cho chúng con, để chúng con có đủ sức chuyển hóa được những trạng huống đen tối của xã hội hiện tại gây nên bởi năng lượng tà dục.
Chúng con ý thức rằng nếu chúng con không thực tập chánh niệm vững vàng trong lĩnh vực tiếp thọ xúc thực, thì hạt giống tình dục trong chúng con sẽ bị tưới tẩm hàng ngày. Và mỗi khi hạt giống ấy được tưới tẩm và năng lượng tà dục phát khởi, thì thân và tịch chúng con không còn được an ổn. Và chúng con sẽ bị năng lượng ấy thúc đẩy đi tìm sự thỏa mãn tà dục. Tai họa SIDA đang làm tiêu hao hàng triệu sinh mạng mỗi năm. Và bất cứ ai trong chúng con nếu không thực tập chánh niệm cũng có thể rơi vào hiểm họa ấy ngay trong chốc lát. Chỉ cần vài giây đồng hồ thôi. Thọ đoạn, giây phút giao hoan rất là ngắn ngủi, giây phút chung đụng rất là ngắn ngủi, nhưng mà cái chết nó tới. Có những đứa trẻ 3-4 tuổi mà đã có vi khuẩn HIV. Lưỡi hái của thần chết SIDA làm rơi rụng hàng trăm ngàn sinh mạng con người trong từng giờ, còn khốc hại hơn những trái bom nguyên tử. Thế giới của chúng con đang bị ngọn lửa của tà dục làm cho bốc cháy. Cuối xin Đức Thế Tôn và Đức Bồ Tát Quan Âm xót thương, rải xuống trên hành tinh chúng con những giọt nước thanh lương của tình thương lớn. Đức Phật sắp tới của chúng ta là một Đức Phật rất trẻ, tên là Metaya. Nó là ai? Người Đức Phật đó là ai? Đó là một người trẻ biết thực tập thương yêu, nhưng mà cái sự thương yêu này rất là rõ. Nó là từ, là bi, là hỷ, là xả. Và tình yêu ở đây không có nghĩa là tà dục. Cho nên cái giới thứ ba Tận Tu nói rất là rõ. Và đây là tiếng nói của Đức Di Lặc, buộc tương lai của mình. Knowing that sexual desire is not love, and that sexual activity motivated by craving always harm myself as well as others, I am determined not to engage in sexual relations without true love and a deep long-term commitment made known to my family and friends. Nó rất là rõ. Mình phải nhớ như vậy. Và mình phải thực tập cái giới thứ ba này. Lời tuyên bố rất là rõ. Sexual desire is not love. Giây phút giao hoan ngắn ngủi, nhưng cái sợ hãi này phải mang lấy lâu dài. Đã trót vương vào cái lưới rồi, mình phải liên tiếp nói lên những lời gian dối không có thật. Chỉ trước nhập la võng đã vướng vào trong cái lưới rồi, thì phải tiếp tục nói ra những cái lời gian dối không có thật. Khi là không có thật, gian tức là gian dối, thanh là lời, nói ra những cái lời gian dối không có thật. Bài kệ thứ 8: thấy được những hệ lụy gây nên do sự phạm giới. Ta phải giữ mình và đừng bao giờ tự phụ là mình đã giỏi. Chữ ác đây
tức là sự sai lầm, những cái khổ đau, những cái hệ lụy. Đã thấy được khi mà phạm giới rồi, kiến phạm nhân duyên ác ố, mạt thú thân tự phụ. Mạt là đừng, phải giữ mình và đừng có bao giờ tự phụ. Thú thân mạt tự phụ. Mình đừng có khinh thường, mình đừng có nghĩ là mình đã giỏi. Tại vì trong cơ thể của mình nó có những cái đợt sóng ngầm, và nếu có cái hoàn cảnh thuận lợi thì những cái đợt sóng ngầm đó nó trồi lên và nó dìm mình chết trôi. Thân là đại dương sâu, có những đợt sóng ngầm, có những loài thủy quái, có những trận cuồng phong. Thuyền ta đi trong chánh niệm, xin nguyện nắm vững tay chèo để không bị đắm chìm vào trong bể xúc mênh mông. Dùng hơi thở nhiệm màu tôi hộ trì thân căn. Thân căn tức là cái hình hài của mình, nó có những cái đợt sóng ngầm ở trong đó, cho nên phải cẩn thận. Mình phải giữ gìn cho người kia và mình phải giữ gìn cho mình. Em phải giữ gìn cho anh phải giữ gìn cho chị phải giữ gìn cho em. Cả hai người đều phải giữ gìn hết. Cái người kia mình nghĩ rằng sẽ không bao giờ làm chuyện như vậy, và mình tin người kia. Mình nghĩ không sao đâu, nhưng mà kỳ thực trong người kia cũng có đại dương, cũng có những đợt sóng ngầm. Thành tốt hơn hết là mình phải vâng theo cái uy nghi, cái giới luật. Đừng có tự phụ là mình giỏi, mình có thể vượt qua được những cái uy nghi, những cái giới luật, những cái nguyên tắc, ví dụ như đệ nhị thân. Những cái hành trì uy nghi mình phải nắm cho vững. Đừng có nói rằng mình giỏi rồi, không có cần tới những cái uy nghi đó. Thấy được những hệ lụy gây nên do sự phạm giới, ta phải giữ mình và đừng bao giờ tự phụ là mình đã giỏi. Phải kiên trì trên con đường sống độc cư của mình. Tức là nếp sống của người xuất gia. Celibacy. Độc cư ở đây là celibacy. Khi đi cũng như khi về. Kiêng hành độc lai khứ. Kiêng là cho vững vàng, hành là đi cho vững vàng. Khi đi cũng như khi về, lai khứ, đi một mình, tức là sống cái đời sống celibacy. Phải hướng về nẻo sáng mà đi, đừng bị tập khí si mê lôi kéo. Thú minh tức là phải hướng về cái nẻo sáng mà đi. Mà tập si, đừng để cho cái tập khí si mê nó lôi kéo. Trong con người của chúng ta luôn luôn có cái thói quen của si mê, nó kéo mình đi. Mình phải biết chống lại cái khuynh hướng đó, cái tập khí đó, phải tìm về cái phía sáng mà đi.
Bài thứ 9. Sống một mình để đi trên con đường hướng thượng tìm cầu chân lý. Ta đã có con đường rồi, nhưng ta không nên tự kiêu. Viễn khả độc từ xứ, đế kiến vi thường hành. Chữ đế này ấy, nó có nghĩa là sự thật, chân đế. Thường hành tức là đi lên con đường hướng thượng. Mình sống một mình có thể đi xa được trên con đường hướng thượng tìm chân lý. Hữu hành mạc tự kiêu, mình có cái sự hành trì rồi, nhưng mà mình đừng có cho là mình giỏi. Vô ý nê hoàng khứ. Nê hoàng này là dịch chữ nirvana, thứ. Tuy là chưa hoàn toàn, chưa chứng nhập được Niết Bàn, nhưng mà Niết Bàn nó ở ngay sát bên cạnh, thứ là sát bên cạnh. You are not in it, but you are next to it. Chỉ cần một bước nữa là đi vào được. Thì ta chưa thực chứng được Niết Bàn, nhưng ta đã ở sát ngay bên cạnh Niết Bàn rồi. Viễn kế niệm trường hành, hành dục sắc bất sắc. Phải phát khởi tâm nguyện vượt cao và đi xa. Trường là xa, hành là đi. Phải đi cho xa, phải đi cho cao. Chữ kế này tức là phải, cái tâm mình phải suy tư tới cái chuyện đi cho xa, đi đường xa, đi cho cao, vượt sâu, đi xa. Bất dục sắc, bất sắc. Không có bị kẹt vào trong cõi sắc và cõi vô sắc. Cõi vô sắc, cõi dục và cõi sắc, sắc giới và vô sắc giới. Sắc giới, dục giới thì nặng nề hơn, sắc giới thì nhẹ nhàng hơn, nhưng mà vẫn còn hệ lụy. Cho nên vượt hết cả cõi dục và cõi sắc. Theo lời Đức Thiền Thể chỉ dạy, ta quyết tâm vượt ra ngoài cõi khổ. Thiền ở đây tức là Đức Thế Tôn, Thiền Thể, người đã qua tới một cách nhiệm màu. Bậc đã qua tới một cách nhiệm màu. Theo lời dạy dỗ của Bậc Đức Thượng Thể, mình vượt thoát được những cái thống khổ, vượt ra ngoài cái khổ. Chứ thống này là cõi khổ. Được như thế thì bao nhiêu cám dỗ sắc dục của cuộc đời sẽ không làm gì được ta. Tất thế dâm từ thực. Là những cái ham muốn, những cái sắc dục của cuộc đời, tất cả những cái đó nó tự đổ ngã, nó không làm gì mình được. Đứng trên phương diện hình thức á, thì giống như là bài kinh này là Đức Thế Tôn dạy cho người xuất gia trẻ. Nhưng mà trong cái nội dung á, là Ngài dạy cho tất cả mọi người xuất gia cũng như người tại gia, người lớn tuổi cũng như người trẻ tuổi. Và kinh này nó rất là quan trọng. Mình biết là thầy Di Lặc á, thầy Metteyya là một người trẻ. Thầy thấy cái vấn đề ái dục là một vấn đề quan trọng cho người tu. Không phải là người tu xuất gia không, mà người tu tại gia. Cho nên thầy đã tới
và hỏi thẳng Đức Thế Tôn, không có ngại ngùng. Thầy có đức tin nơi Đức Thế Tôn, và thầy đã tới hỏi thẳng, và Đức Thế Tôn cũng đã thẳng thắn chỉ dạy một cách rất là chi tiết. Thì mình là người tu trẻ, mình phải biết lợi dụng cái đó. Thầy Metaya là ai? Thầy Metaya là mình. Và cái tên Metaya nó có nghĩa là thương yêu. Đức Phật của thế kỷ mình là Đức Phật của thương yêu. Và cái định nghĩa của thương yêu ở trong đạo Bụt của nó rất là rõ. Đó là từ loving kindness, đó là tình bạn. Cái chữ Metaya đó nó dính với chữ Metta. Metta tức là Maitri. Maitri từ tình thương đó, nó từ cái chữ Mitra mà ra. Mitra tức là bạn. Tình thương ở đây là tình bạn. Chính nhạc sĩ Trịnh Công Sơn của mình cũng nói là cái tình bạn nó lâu dài, nó khỏe mạnh. Còn cái tình kia nó là lửa rơm mà thôi. Cho nên khi mà mình thực tập á, là mình chế tác tình bạn, tình huynh đệ. Và tình bạn, tình huynh đệ nó đưa lại rất là nhiều hạnh phúc. Nó không có gây đổ vỡ. Và vậy cho nên mình là người trẻ, mình biết sự thực tập của mình là để chế tác tình huynh đệ, tình bạn. Và nếu có cái đó thì cuộc đời bớt khổ rất là nhiều. Không có gì quý hơn tình huynh đệ. Tình huynh đệ nó được làm bằng 4 cái chất liệu: từ bi, hỷ và xả. Đó là sự thực tập của buộc tương lai của những người trẻ. Từ hồi thầy còn là một thầy trẻ, thầy đã thấy được con đường rồi. Và cái ước muốn sâu sắc của thầy từ hồi còn là người xuất gia trẻ là làm thế nào để dựng lên được một cái đoàn thể, trong đó có tình thương, có tình huynh đệ. Và năm 1954 á, 54 thầy có cái cơ hội để làm việc đó. Năm 1954 thì đất nước bị chia hai, một nửa là cộng sản, một nửa là tư bản chống cộng. Thì cái sự phân chia đất nước và tình trạng chính trị nó gây hoang mang rất là lớn trong nước và đối với những người trẻ. Và người xuất gia trẻ rất là hoang mang, không biết mình sẽ làm cái gì. Thì hồi đó trước sự hoang mang lớn, cái confusion đó, của người xuất gia trẻ rất là lớn. Các thầy ở trong Phật học đường, Phật học viện không có đủ sức để mà trấn an. Cho nên lúc đó thầy đứng ra để thầy chăm sóc. Và thầy đã đề nghị thay đổi chương trình học và tu ở trong Phật học viện Chùa Ấn Quang, mở một con đường mới để cho người học tăng có thể tu học và có đủ khả năng đối phó được với cái tình trạng mới của đất nước, của dân tộc. Và thầy đã có cơ hội gần với các thầy, các sư cô trẻ. Và thầy đã có
đã có giúp họ xây dựng tình huynh đệ. Cái lớp đó bây giờ lớn rồi, thành hòa thượng hết rồi, sư bà hòa thượng hết rồi. Như là hòa thượng Minh Cảnh biên tập Phật Quang Đại Từ Điển ấy. Không phải là Phật Quang mà là gì đó, từ điển gì, Huệ Quang Đại Từ Điển là một vị học giả, là thuộc về cái thế hệ đó đó. Và trong cái thời gian đó thầy đem hết tất cả sức mình để xây dựng cái đoàn thể của những người xuất gia trẻ. Và thầy rất có nhiều hạnh phúc lắm. Thầy nhớ đó là lần đầu tiên mà các sư cô sư chú được hát những bài hát mới theo cái tân nhạc. Chính là thầy dạy cho họ những cái bài hát mới. Có một lần thầy đang dạy một cái bài đêm đến đã lâu rồi, Ngài hãy chọn đường đi đường từ bi, thì hòa thượng Đôn Hậu ở ngoài đi vô. Hòa thượng đứng lại nhìn, lần đầu tiên thấy các sư cô sư chú hát. Đó là một chuyện rất là mới. Bây giờ mình thấy các thầy các sư cô hát là chuyện rất là thường, các sư bà múa cũng thường thôi. Nhưng mà hồi đó một thầy hay là một sư cô mà đi xe đạp là mới lắm á. Thầy là ông thầy tu một trong mấy ông 6 ông thầy tu đầu tiên ở Việt Nam, đi xe đạp rất là tân thời. Đi xe đạp là mới lắm. Và vì vậy cho nên thầy đã làm ra một bài thi kệ để mà sử dụng trong khi đi xe đạp. Và cái tình huynh đệ đó nó bền lâu lắm. Trong những cái năm lưu vong á, bị lưu vong ở nước ngoài không có về, đêm thường lâu lâu là mơ thấy trở về và gặp huynh đệ. Rồi thầy đi vào trong những cư xá chùa Ấn Quang, mấy cái Phật học viện khác như là chùa Hải Đức. Rồi thầy gặp mấy sư chú về huynh đệ, thì nói sao các huynh đệ có mình giỏi không, lâu nay có gì vui không. Thường là trong những cái năm mà lưu vong mà không về nhà được là lâu lâu lại nằm mơ thấy về chùa và gặp các huynh đệ. Cho đến gần đây cũng còn những giấc mơ như vậy. Cái tình huynh đệ nó bền lâu lắm. Cách đây được chừng 4-5 tháng thôi, không có lâu. 4-5 tháng đâu có nghĩa gì đâu. Thì có một bữa thầy thức dậy, nằm mơ thấy mình thức dậy. Mà sao mà trong chùa nó vui quá đi. Rồi thầy mới hỏi cái gì mà vui vậy mấy huynh đệ. Mình nằm mơ thấy mình thức dậy một cái chỗ nào đó, một cái trung tâm nào đó, mà thấy không khí sao mà nó vui quá đi. Rồi thầy mới hỏi cái gì mà vui quá vậy. Thì có một thầy trẻ nói cha, mấy huynh vừa mới đi xa về đó, tụi con đang nấu một nồi cơm lớn để đãi. Chỉ có từng đó thôi mà sao nó vui quá trời. Nấu nồi cơm để ăn chung với mấy huynh đệ mới đi về, có gì đâu, có gì là spectacular lắm đâu. Vậy mà nó vui, rất là vui. Vui hết cả cái chùa. Rồi thầy mới dậy đi ra ngoài thăm mấy cái luống rau, luống hoa ở trong chùa. Và cái giấc mơ đó nó chỉ là chừng 3-4 phút. Nhưng mà nó làm cho mình vui ngày này sang ngày khác, cả tuần vậy. Và cái tâm thức của mình nó chứa đựng
những cái kỷ niệm, những cái hạnh phúc như vậy, lâu lâu tặng cho mình một giấc mơ như vậy rất là quý. Có thể biết rằng những cái khác, những cái thành tựu, những cái công tác mà mình làm được, nó không có cái gì quan trọng hết. Nhưng mà cái tình huynh đệ nó là cái đẹp nhất, nó là cái quan trọng nhất. Cho nên cái chuyến về Việt Nam đầu tiên của thầy nói tôi chuyến này về tôi không có thông điệp nào hết ngoài cái câu nói đó là không có gì quý hơn tình huynh đệ. Hồ Chủ tịch nói không có gì quý hơn độc lập tự do, nhưng mà theo tôi thì không có gì quý hơn tình huynh đệ. Ông nói thiệt như vậy. Nếu không có tình huynh đệ thì làm sao mà có tranh đấu chung với nhau để có độc lập tự do được. Thì mới đây cách được chừng vài ba tuần thì có một giấc mơ khác, nó cũng tương tự như vậy. Là tôi đang ở trong một cái phòng ở dưới lầu và đang loay hoay với một cái bình trà và hai cái chén trà. Thì tự nhiên nhớ tới hai huynh đệ đang ở trên lầu đó, không biết thầy nào đó, hình như là bây giờ chắc ngủ dậy rồi đó. Bây giờ mình đem lên cho họ một bình trà với thì chắc là vui lắm. Chỉ có từng đó thôi. Không biết là ở đâu, nhưng mà nó cũng giống như là lần mai hay là vấn đề nào đó thì không có biết rõ. Nhưng mà họ ngủ trên lầu. Bây giờ này chắc là vậy rồi. Bây giờ mình đem bình trà này với hai cái ly này lên, hai cái chén trà này lên, chắc là vui lắm. Giấc mơ rất là đơn sơ, một cái hạnh phúc rất là sâu sắc. Và khi mà thức dậy rồi thì mình thấy lạ. Giấc mơ như vậy nó rất là nuôi dưỡng. Và mình vui ngày này sang ngày khác. Cái tình huynh đệ là nó như vậy. Thì nói như Trịnh Công Sơn, cái tình bạn, tình huynh đệ, nó là cái gì bền vững, lâu dài, nuôi dưỡng. Và mình tu là mình chế tác cái loại tình thương đó. Sự thật là tu tức là học thương. Mình có cơ hội để thương và mình có cơ hội để được thương. Nhưng mà cái tình thương đó là cái tình thương lành mạnh của tình huynh đệ. Nó nuôi dưỡng mình và đem lại hạnh phúc cho mình. Tu không có nghĩa là không có thương nữa. Không phải. Tu là phải thương nhiều hơn. Nhưng mà phải thương như vậy đó. Và đó là sự thực tập mà thầy Metaya học được của Đức Thế Tôn. Và mình cũng là về phe của thầy Metaya, mình cũng học cái đó, mình cũng thực tập cái đó. Mình thương nhau, mình sống với nhau, mình không có tách rời thân thân, là tại vì có tình huynh đệ. Cái hạnh phúc của Bát Nhã cũng là như vậy. Vì đánh tan tình, nhưng mà có một cái không có suy xuyển, đó là tình huynh đệ. Còn tình huynh đệ là còn tất cả. Và mình có thể thấy rất là rõ tình yêu không phải là tình dục, hai cái rất là khác nhau. Mình không cần tình dục mà mình vẫn có tình yêu như thương. Vấn đề mình thương nhau như vậy, thầy trò mình thương nhau như vậy, giữ giới luật, giữ uy nghi, lỡ đau khổ, sợ hãi thì mình có một cơ hội để học hỏi. Mình phải nương vào thầy, phải nương vào các anh lớn, các chị lớn để mà thoát khỏi cái tình trạng đó. Kinh dạy rất rõ. Mình đã thấy có một vài trường hợp những người kia vướng vào cái đó rồi bị đánh mất tánh thân, đi xa lệch đó tánh thân, và mình không có muốn chịu đó. Đánh mất cái đó, đánh mất tánh thân, đánh mất đời sống lý tưởng của mình thì còn gì nữa. Cho nên mình không muốn đi theo vết chân của người đó.
Và vì vậy cho nên lỡ mà có một vài lầm lỡ thì phải lên phát lộ với sư anh lớn, sư chị lớn, phát lộ với thầy để thầy chỉ cho. Thì thầy thường chỉ rằng là con đã từng đau khổ về cái đó, con hối hận, thì con phải để ra 5 ngày, 7 ngày để quán chiếu, để coi thử từ cái đau khổ đó mình đã học được cái gì. Và nếu con thấy rằng cái đó nó đem lại sự sợ hãi, sự đau buồn, sự bất an cho con, thì sau cái quán chiếu đó con viết xuống, con thực tập sám pháp địa xúc trong một thời gian, con phát lộ, con báo cáo cho thầy, thì tự nhiên cái tâm của mình nó sẽ tịnh hóa và mình sẽ lấy lại được cái sự an lạc và hạnh phúc mà ngày xưa mình có. Trong kinh này dạy rất là đúng. Ngày xưa mình đã có cái an lạc đó, cái hạnh phúc đó, cái sự yêu thương tôn kính đó, nhưng mà tại vì mình vướng vào cái đó cho nên mình đã đánh mất. Và khi mà thấy được điều đó nơi một vài người, mình tự nhắc nhở mình là mình sẽ không có đi vào con đường đó. Kinh sắp tới mà mình sẽ học là kinh Kính Diện Vương. Kính Diện Vương, sự thực đích thực.